nhất để tìm ra chiến lược cho mình là chúng ta hãy quan sát và mô phỏng những người đã thành công trước mình. Remember the story I told you? Quý vị có nhớ câu chuyện tôi kể How không? did Singapore from nothing become successful? Because Singapore model, they copy the best countries. Làm thế nào để Singapore từ một con số 0 mà lại trở thành một quốc gia hùng mạnh như vậy là bởi vì họ đã mô phỏng, họ đã bắt chước và làm theo những đất nước hùng mạnh khác. Right? How many of you think it's good to learn from your mistakes? Bao nhiêu quý vị nghĩ rằng cái chuyện chúng ta học hỏi từ sai lầm của chính mình là một điều tốt ạ? How do you think it's good to learn from your experiences? Bao nhiêu quý vị nghĩ rằng ta nên học hỏi từ chính kinh nghiệm của mình? Okay? But how many of you think it's better to learn from other people's Nhưng mistakes bao and other nhiêu people's quý vị nghĩ experiences? rằng học hỏi từ kinh nghiệm và thất bại sai lầm của người khác còn là điều hay hơn nữa? Right? Because when you do that, you don't reinvent the wheel. Vì khi chúng ta làm như thế, chúng ta không dám phải vết bánh xe đổ. You cut short your learning curve. Chúng ta sẽ rút ngắn được cái khoảng thời gian tự học So hỏi của what mình. people take 20 years to learn, you learn in 2 years. Những thứ mà phải mất 20 năm người ta mới học được, bây giờ quý vị chỉ cần 2 năm là đã học được rồi. Let me tell you one of my secrets, right? I managed to achieve a lot of things at a young age, not because I'm very smart. Tôi xin chia sẻ với quý vị câu chuyện của tôi. Tôi đạt được rất nhiều thứ khi tôi còn trẻ tuổi, không phải là vì tôi là người thông minh, But because I'm very good at learning from people. mà là vì tôi là người rất giỏi học hỏi người khác. Okay? So always look around you and learn. Cho nên quý vị hãy không ngừng nhìn xung quanh mình, tìm kiếm Learn cơ from hội the học hỏi. best companies, learn from the best countries, learn from the best leaders. Hãy học hỏi từ những doanh nghiệp giỏi nhất, những đất nước giàu mạnh nhất và những người lãnh đạo tài giỏi nhất. How many of you believe in investing? Bao That nhiêu quý vị tin vào việc đầu tư you need to invest in order to grow. How many và believe phải đầu that? tư vào con người mình để phát triển? Bao nhiêu quý vị tin như vậy? Right? And what's the most important asset to invest in? Cái tài sản quan trọng nhất chúng ta phải đầu tư vào đó là cái gì ạ? Yeah? So before you invest in property or stock market or business, the most important asset Trước khi đầu tư vào bất động sản, vào chứng khoán, vào kinh doanh thì cái tài sản quan trọng nhất mà mình phải đầu tư là cái gì ạ? The most important asset to invest in is you. Cái tài sản quan trọng nhất cần phải đầu tư vào đó chính là con người của các quý vị. Is to invest in your people. Chúng ta phải đầu tư vào yếu tố con người của mình. Because when you invest in yourself and your people and you invest in new knowledge, no one can take that away from you. Vì khi chúng ta đầu tư vào bản thân mình, vào đội ngũ của mình, vào tri thức trong đầu của mình thì không ai có thể tước đoạt những thứ đó đi được. And it will give you the highest returns. Và lúc đó nó sẽ mang lại lợi nhuận cao nhất cho quý vị từ khoản đầu tư của mình. I can tell you something that although I'm so-called a teacher, right? I teach people all the time. I do a lot of seminars. But I love going to seminars. I love learning. I love reading. Thưa quý vị, là mặc dù tôi là một người thầy, một người làm đào tạo, đi dạy cho rất nhiều người những kiến thức khác nhau, nhưng tôi thích học lắm. Tôi rất thích đi tham dự những hội thảo, những khóa học khác nhau. And every year I make sure I budget a few $1,000s for myself, right, to learn from someone else. Và năm nào tôi cũng đảm bảo là mình phải bỏ ra tối thiểu vài ngàn đô la để đi tìm một ai đó để học hỏi của mình. So every year I travel around the world, right? I learn from the best in internet business, the best in trading, investing, the best in leaders, the best in everything, the best in marketing. Và năm nào tôi cũng đi khắp nơi trên thế giới để học hỏi về kinh doanh trên mạng internet, về cách đào tạo, cách diễn thuyết như thế nào, về cách kinh doanh và nhiều cái lĩnh vực khác nhau. And I found that for every $1 I invest, it come back thousands of dollars. Và tôi đã phát hiện ra rằng với $1 tôi bỏ ra tôi đầu tư vào bản thân mình thì lợi nhuận thu lại được là hàng ngàn đô la. But the trouble is many people nowadays they rather invest in new phone. Nhưng mà nhiều người thời nay họ muốn đầu tư tiền bạc New mua một car. cái điện thoại mới, một cái ô tô mới. Invest in new wife Họ đầu tư vào một người vợ mới or new husband. hay là một ông chồng mới. Đúng Yeah? không? But very few people invest in themselves. Thế nhưng rất ít người lại muốn đầu tư vào bản thân So mình. if you invest in yourself, you are going to have a competitive advantage over other people. Vì thế nếu quý vị mà đầu tư vào bản thân mình, quý vị sẽ có lợi thế cạnh tranh rất lớn so với những người khác. So that's one of the reasons why I started my company, Adam Cool Education, because our vision is to empower people with the best strategies in the world. Và đó là lý do tôi đã mở ra cái doanh nghiệp của mình có tên là công ty giáo dục Adam Khu. Vì cái mục tiêu của tôi là mang lại cảm hứng sức mạnh và tri thức cho mọi người trên khắp The thế giới. best business, the best investing, the best leadership strategies in the world. Những cái chiến lược đầu tư, chiến lược kinh doanh, những cái chiến lược quản lý lãnh đạo tuyệt vời nhất trên thế giới And to tôi sẽ bring dạy it họ. to everyone who wants to learn. Và tôi sẽ đưa những kiến thức đó đến cho tất cả mọi người những ai muốn học. So I must definitely thank Mr. Tam and Ms. Ma for actually bringing me to Vietnam and give me an opportunity to share these ideas with Và everyone. tôi xin được cảm ơn quý vị lãnh đạo và anh Tam Thank you very much. Thank you very và much. Hội Doanh nghiệp trẻ đã mời tôi đến để chia sẻ kiến thức này với quý vị. Xin cảm ơn rất nhiều. Thank you. Okay. So number 3 is this. So you can have a big vision, you can have the best strategies, but it's useless unless you take what? Thế nhưng mà chúng ta có tầm nhìn rồi, có chiến lược Unless tốt you nhất take rồi nhưng nó sẽ là vô ích action. nếu chúng ta không chịu hành động. Right? Everyone say the word action. Hành động. Everyone say Mọi người cùng nói hành action. động. You got to take action. Quý vị phải hành động. You got to do it. Quý vị phải làm. Right? Now let me ask you something.
when you take action, do you always get results? Xin hỏi là khi hành động thì có phải quý vị sẽ luôn có kết quả không ạ? When you got a new idea, you go back to your business, you take action, do you always get results? Khi có ý tưởng mới chúng ta về doanh nghiệp của mình và hành động thì chúng ta có phải là sẽ luôn có kết quả không? Yes or no? Có đúng không ạ? Let's do a vote. Please vote at least once. Who says when you take action, you always get Quý results? vị nghĩ là nào nghĩ rằng là cứ hành động thì sẽ có kết quả? Okay, who says Còn no quý you vị nào don't? nghĩ rằng là không ạ, không có kết quả? Who says you don't? Okay, listen carefully. I Quý vị nghe believe chỗ này nhá. when you take action, Tôi tin rằng khi chúng ta hành động you always get thì results. chúng ta sẽ luôn có một kết quả, Always. luôn luôn có một kết quả. You either get results you want or results you don't want. Kết quả đó có thể là thứ chúng ta muốn, có thể là thứ không phải như chúng ta muốn, But you always get results. nhưng chúng ta sẽ luôn có kết quả. But if you take action and you get results you don't want, do you learn something from it? Nhưng khi chúng ta gặt hái được kết quả không như mong muốn của chúng ta khi hành động, chúng ta học hỏi từ cái đó. Other people who only talk and talk and talk and talk and talk and think and talk and think and talk and talk and think and talk and talk and don't do anything at all. Như thế có tốt hơn so với rất nhiều người chỉ biết nói và nói và nói và nghĩ và nói và nghĩ và nói và chẳng chịu làm gì cả không ạ? Right? Because at least by taking action, at least now you know what doesn't work. At least you got more experience. Vì quý vị hành động cho nên ít nhất là bây giờ quý vị đã biết cách làm nào không hiệu quả, ít nhất mình đã có kinh nghiệm. At least you are better than where you started. Và như thế là chúng ta đã có sự tiến bộ hơn so với khởi đầu của mình rồi. And by taking action, at least now you know what doesn't work. Và vì quý vị hành động, quý vị ít nhất bây giờ đã biết rằng điều gì là không hiệu quả trong công việc. Right? If you know what doesn't work, you can improve. Yes Biết or là no? cái gì không hiệu quả thì ít nhất là mình có thể thay đổi được, cải thiện nó. So again, when you take action, if you move to your goal, when you move to your goal, this is called success. Như vậy khi quý vị hành động và quý vị hướng được tới chạm được tới mục tiêu của mình, như thế Right? chúng ta gọi là thành công. Everyone say Quý vị cùng nói đi ạ, success. thành công, Success. thành công. Okay? But when you take action, you don't always get what you want. Nhưng mà khi hành động không phải là quý vị sẽ luôn luôn nhận được kết quả như mình muốn đâu ạ. Sometimes you take action and you get something else. You get the result you don't want. Quý vị hành động rồi nhưng mà lại nhận được cái kết quả không như mình muốn. And a lot of people, what do they call this? Và rất nhiều người họ gọi cái đó là gì ạ? They call this Họ gọi cái đó là failure. thất bại. And they are so afraid of this word called failure. Và What họ if rất I sợ khi nghe fail? thấy cái từ thất bại, không muốn thất bại. People always ask me, Adam, what if I fail? Mọi người cứ hỏi tôi là Adam, mà nếu mà tôi thất bại thì sao? I look at them and I ask them, what if you succeed? Tôi nhìn họ và tôi hỏi rằng thế còn nếu anh thành công thì sao nào? Right? So the question is not whether you fail or not. Vấn đề không phải là chúng ta có thất bại hay không thất bại. Because all of us will fail, guaranteed, sometimes. Vì tôi đảm bảo với quý vị rằng rồi sẽ có thời điểm nào đó trong cuộc đời chúng ta đều thất bại cả thôi. Right? I have failed many times. Tôi đã từng thất bại rất nhiều lần rồi. And so will you. Và quý vị cũng vậy thôi. And so will I. Tôi cũng thế thôi. In fact, do successful people fail? Yes or no? Người thành công người ta có thất bại không quý vị? Yes or no? Có không ạ? Again, successful people fail more than anyone else. Người thành công người ta còn thất bại nhiều hơn bất kể một ai khác. Because they take more action. Bởi vì người ta hành động nhiều hơn. So the question is not whether you fail. The question is when you fail, what do you do about it? Câu hỏi đặt ra không phải là chúng ta có thất bại hay không, mà câu hỏi đặt ra là nếu thất bại chúng ta sẽ phải làm gì trước thất bại đó. So some people they take action, right? They say I will try. Một số người I try, họ right? hành động nhưng họ bảo là tôi sẽ thử làm xem, sẽ cố làm xem. I try to motivate my staff. Tôi sẽ cố gắng truyền cảm hứng cho nhân viên của tôi. I try this new marketing approach. Tôi cố gắng làm theo cách tiếp thị này. And when they try and they take action and they fail, what do they do? Thì họ cố gắng thử hành động thôi và họ thất bại thì họ sẽ làm gì? Many people after they fail, what do they do? Sau khi họ thất bại thì họ làm gì ạ? Với những người đó, They will not try again. họ sẽ không cố gắng nữa đâu, họ không They làm. say I tried it, doesn't work. Họ nói rằng tôi thử làm rồi, không Try hiệu quả, again. không làm nữa. I don't want to look stupid anymore. Tôi không muốn là mình một thằng ngớ ngẩn trong mắt mọi người nữa. And they will give up very Và họ sẽ bỏ cuộc một cách hết sức là easily. dễ dàng. How many of you know people who give up very easily? Có bao nhiêu quý Try vị ở đây one, quen biết những two người times, rất that's dễ it. bỏ cuộc, I'm một not hai trying lần không được là bỏ cuộc luôn ạ. Right? And these people, you know what they do when they Và những give người up? đó, When they give up, khi họ bỏ cuộc they love to give themselves a lot of what? thì họ thường gì ạ? Họ thường lấy rất nhiều những cái lý They lẽ love viện to ra give nhiều cái themselves cớ a lot khác of what? nhau. Họ thường lấy gì ạ? Lấy Excuses. cớ rất là nhiều. Right? They say things like, oh, you know, I failed because I got no time. Họ bảo là tôi làm gì có thời gian, I got no money. tôi không có tiền để làm, Got bad luck. tôi đen đủi lắm, Okay, it's because it's too difficult. bởi vì cái này nó khó lắm, I'm not good enough. tôi không có đủ tài giỏi để Right? làm. And they give, after they give all the excuses, Họ lấy rất nhiều cái lý lẽ ra để biện minh và họ cũng thường gì ạ? what do they like Họ to thường đổ do? lỗi làm gì ạ? They like to blame Họ rất thích đổ everyone lỗi cho except người khác. who? Họ đổ lỗi cho tất cả mọi người trừ ai ra. Blame everyone Họ đổ except lỗi cho tất cả mọi người trừ themselves. bản thân họ thì họ không chịu So I nổi. failed, you know why? Because my boss's fault. Tôi thất bại vì ông chủ của tôi.
competitor's fault. Đối thủ của tôi có lỗi. My wife's fault. Vợ tôi My có lỗi. husband's fault. Lỗi của mọi người. You know, in Singapore, who they love to blame? Ở Singapore, You know who quý vị biết Singaporeans là love to blame? họ hay đổ lỗi cho ai không ạ? Who? Đổ lỗi cho ai ạ? Who the Singaporeans Người love to Singapore thường blame? thích đổ lỗi cho ai ạ? Singaporeans love to blame their government. Người Singapore rất thích đổ lỗi cho chính phủ. Anything that happens is your fault. Chuyện gì xảy ra là đổ lỗi chính phủ, lỗi chính phủ. Right? And the third thing is Singaporeans love to complain. Và điều thứ ba nữa, cũng giống như người Singapore thì họ rất thích than phiền kêu ca. Complain. Họ rất hay How phàn many of nàn. you know people who are like that? Có bao nhiêu quý vị ở đây quen biết những người thích làm những điều như thế này, thường làm những việc thế này ạ? How do you know people like that? Bao nhiêu quý vị có quen biết những người thế này ạ? No? Không ai quen biết hết cả. Wow. À, Vietnam know people like that. Việt Nam không có những người kiểu này à? Very good. Tuyệt vời quá nhỉ. Now I go back to Singapore. Tôi không về Nothing more Singapore to nữa. teach you. Không không. Right. So these people will never succeed, right? Những người này họ không thành công được phải không ạ? Then the second group of people, Cái nhóm người thứ hai, they say I will take action, họ bảo là right? I tôi hành try. động, tôi sẽ hành động. And when they fail, they say don't give up. Và Let me khi- try again. Khi họ thất bại, họ bảo không bỏ cuộc, So mình lại làm they lại. try one more time. Và họ lại làm lại một lần If nữa. they fail, try Thất again. bại, họ lại làm lại. They fail, try again. Thất bại lại They làm lại. fail, try Thất bại again. lại làm lại. They keep trying again and again and again. Họ cứ làm lại và làm lại nhiều lần. So if you keep trying again and again, Nếu chúng ta cứ gắng làm lại nhiều lần, eventually will you reach your goal? Yes or no? chúng ta có đạt được mục tiêu của mình không ạ? Will you reach your goal? Yes or Chúng ta có đạt được no? mục tiêu không ạ? Yes or Có no? không ạ? Yes or Có no? không? No. Không. Why? Tại sao lại không ạ? Because these people, although they keep trying again and again and again, but they don't change their, Bởi vì những người này mặc dù họ gắng sức làm lại nhiều lần nhưng họ không chịu thay đổi cái gì ạ? they Không don't thay đổi change their chiến lược của strategy. mình. They keep doing the same Họ thing cứ the làm same những điều way. tương tự theo cách tương tự. If you keep doing the same thing the same way, you keep getting the same result. Nếu chúng ta làm những điều tương tự theo cách tương tự thì chúng ta chỉ có kết quả tương tự như trước đây thôi. If you keep managing your staff the same way, you get the same result Nếu quý vị from them. quản lý nhân viên của mình theo cách tương tự như trước đây thì kết quả cũng y như trước đây thôi. Right? Đúng không ạ? So these people they try again and again, Những người này and đã after họ they get gắng the sức same làm lại result, nhiều lần nhưng kết quả after vẫn như all thế they thôi. become Và sau một thời gian thì very họ cảm frustrated thấy cáu quá, bực quá and very disillusioned. và họ cảm thấy không kiên nhẫn nữa rồi. Right? And they say nothing works. I've Họ tried bảo là everything, it doesn't mình đã work. làm thử mọi thứ rồi, không có cái gì hiệu quả cả. And they begin to accept mediocrity. Và bắt đầu họ chấp nhận cái sự tầm thường trong cuộc They sống. start to think I can never be great, Họ my bắt đầu business nghĩ can rằng never be great, mình I không can thể just be average. tài giỏi được, mình chỉ là một người bình How many of thường. you know people like that? Có bao nhiêu quý vị ở đây biết những người như thế ạ? Alright? Now, powerful leaders are people who take action and when they don't get the result they want, they don't see it as failure. Những người lãnh đạo tài giỏi quyền năng đó khi họ hành động họ không có kết quả như mình muốn, họ không coi đó là thất bại. Okay, everyone say no failure. Mọi người nói đi, không thất bại. Come on, say no Quý vị nói đi failure. ạ, không thất bại. Here's what do they do? Sau khi họ học hỏi được kinh nghiệm của mình rồi, họ sẽ làm gì? They have the flexibility as a leader. You Là must lãnh have đạo. flexibility. Họ sẽ có khả năng linh hoạt. You must have the flexibility. Quý vị là lãnh đạo thì phải có khả năng linh hoạt. Okay? To say, hey, if what I do does not work, I need to Để quyết định rằng my mình làm mà strategy. nó không hiệu quả thì mình phải thay đổi cái chiến lược của I need mình. to change the way I communicate, Mình cần phải thay đổi cái cách giao tiếp của mình, change the way I think, thay đổi cách suy nghĩ của mình, change my approach, thay đổi cách tiếp cận and take action again. và cần phải hành động lại. And if I still don't get the result, Và what do I nếu do? hành động lại mà vẫn chưa đạt được kết quả mình muốn thì mình phải làm gì nữa? Then I get more learning and Mình I lại change phải it học hỏi again. từ những bài học kinh nghiệm đó và lại phải thay đổi chiến lược, lại làm như thế. How many times will they change their strategy? Họ sẽ thay đổi chiến lược bao nhiêu lần ạ? How many times will they change their Họ thay đổi chiến strategy? lược bao nhiêu lần ạ? They will change until they get the Họ result. sẽ thay đổi đến chừng Until nào they họ find đạt what được works. kết quả như họ muốn thì mới thôi. Okay? They will do whatever it takes. Họ sẽ hành động bất chấp tất cả những gì cần phải làm. How many of you have heard of this guy called Thomas Edison? Có bao nhiêu quý vị có nghe thấy tên của ông Thomas Edison rồi ạ? Right? He invented the light bulb, Ông right? là người phát minh ra đèn điện đó. And you read that. How many times did it fail? Và ông ấy đã thất bại bao nhiêu lần ạ quý vị? More than 9,000 times. Ông ấy thất bại hơn 10.000 lần. Until he perfected the light bulb. Rồi sau đó ông mới phát minh ra được cái bóng đèn thực sự hiệu quả. And someone asked him, you know, how come you failed 9,000 times and you do not give up? Và người ta hỏi ông là tại sao ông thất bại tới 9.000 lần rồi mà không chịu bỏ cuộc đi? And he said, I did not fail 9,000 times. Ông ấy nói rằng tôi đâu có thất bại 9.000 lần, I found 9,000 ways on how not to invent the light bulb. mà tôi tìm ra 9.000 cách khác nhau để không dùng những cách đó phát minh ra đèn điện. So each time it didn't work, he didn't see it as failure. He saw it as
one more step closer. Ông ấy không coi đó là thất bại và ông chỉ coi đó là một bước đã tiến gần hơn tới kết quả. Okay? So, when you change your strategy, you will get the result. Khi quý vị thay đổi chiến lược của mình, quý vị sẽ đạt được kết quả như mình muốn. But the most important thing is, in order to do all these things, the most important thing is the last thing, which is Nhưng our mà belief. để làm được tất cả những điều này thì cái yếu tố cuối cùng quan trọng nhất đó chính là niềm tin của con người chúng ta. Okay, everyone say the word Quý vị belief. nói đấy ạ, niềm tin. Everyone say the word belief. Niềm tin. The beliefs you have about yourself. Niềm tin vào chính bản thân mình đó. You have to believe in yourself as a leader. Quý vị cần phải tin tưởng vào bản thân mình. You như là người have lãnh to đạo. believe in your people. Quý vị phải tin vào đội nhóm của mình, đội ngũ của You mình. have to believe in your vision. Phải tin vào cái tầm nhìn của mình. Right? Because you see, your beliefs, let me write down for you. Or let me do it here, right? Your beliefs, when you believe something can be done. Bởi vì khi quý vị tin rằng chúng ta có thể làm một điều gì đó. Like when Lee Kuan Yew say, I believe Singapore can be the richest country in the world, right? Nelson Mandela believed that he can have a free South Africa. Ví dụ như là Lý Quang Diệu đã tin rằng có thể biến đất nước Singapore thành một đất nước giàu mạnh nhất thế giới, hay là Nelson Mandela tin rằng ông có thể biến đất nước Nam Phi thành một đất nước tự do. Steve Jobs believed he can change the world. Và Steve Jobs tin rằng ông có thể thay đổi được cả thế giới. When you believe you can do something, what happens? You unleash your fullest potential. Khi quý vị tin rằng mình có thể làm một điều gì đó thì khi đấy quý vị mới có thể khai phá được cái sức mạnh, cái tiềm năng tối đa của mình. Because when you believe you can do it, you will take more action. When you take more action, you tap more of your potential. Khi quý vị đã tin rồi, quý vị mới hành động nhiều hơn. Hành động nhiều hơn nó mới làm xuất hiện được những cái tiềm năng tối đa của mình. How many of you believe that as people, we have got tremendous potential, but we do not Bao make nhiêu quý full vị use tin of rằng it? con người chúng ta có rất nhiều tiềm năng trong mình ạ? And how do you believe that if you use your fullest potential, you can achieve almost anything you set your mind to? Và bao nhiêu quý vị tin rằng nếu sử dụng được hết tất cả tiềm năng của mình có thể là đạt được tất cả những Right? điều mà mình muốn. So how much of your potential that you are able to unlock depends on the beliefs you have. Vậy thì quý vị giải phóng được bao nhiêu tiềm năng cho con người mình, điều đó là lệ thuộc vào những niềm tin mình có So trong when con you mình. believe you can, you will take action, you will tap your fullest potential, and you will get the results. Khi quý vị tin mình có thể làm được, quý vị sẽ hành động, sẽ khai phá tiềm năng của mình và sẽ đạt được kết quả như mình But muốn. if you believe something cannot be done, Nhưng nếu quý vị tin rằng mình không thể làm được điều gì right? đó, It's impossible, it cannot be done. quý vị bảo là bất khả thi, không thể làm được. It's too difficult, I don't have what it takes. Nó quá là khó, mình không có những tố chất cần thiết. Will you take Thì action? quý vị có chịu hành động không? Will you even take action? Có chịu hành động không ạ? No, you Không chịu won't hành động. even take the first step. Không có thèm đi cái bước đầu tiên. And when you don't take action, Và you nếu mình do không hành not động use your potential. thì mình có sử dụng được tiềm năng của mình không? And then you don't get better results. Mà không sử dụng tiềm năng của mình thì làm sao đạt được And- kết quả tốt đẹp hơn? It becomes a self-fulfilling prophecy. Cho nên tự những gì chúng ta nói ra nó lại trở thành sự thật. So what does it mean? Có nghĩa là Whether sao? you believe you can Chúng ta tin là mình có thể làm được or you believe you hay cannot, là tin rằng mình không thể làm được, both ways you are thì right. cả hai cái niềm tin đó đều đúng cả. Let me end off with a last story. Bây giờ tôi xin phép kết thúc bằng một câu chuyện cuối cùng. A story about elephant. Đó là một câu chuyện về You have voi. elephant in Vietnam? Ở Việt Nam có voi không ạ? A country with the most elephants is actually Thailand, right? Quốc gia nhiều voi nhất là Thái Lan đúng không ạ? You know, went to Thailand many years ago, and you know, you see the big elephant. Elephants are the strongest land mammals in the world. Voi là cái loài mà khỏe mạnh nhất đó, sống ở trên mặt đất. Elephant can lift a log, right? Và voi nó có thể là nâng những khúc gỗ lên, quý vị biết rồi. Elephant can pull down a tree, right? Voi có thể kéo đổ cây. Okay. Now, then when I went to Thailand, I saw very interesting. You know how they so-called they trap the elephant? How do they make the elephant stay in a corner? Rất là thú vị, khi tôi sang Thái Lan đó thì tôi quan sát, và quý vị có biết là người ta làm thế nào để con voi nó đứng ở nguyên một góc không ạ? They tie a what? Người ta buộc cái gì ạ? They tie a rope to the leg and tie it to not the tree. They tie it to a stick and they put the stick in the floor. Người ta buộc cái sợi dây thừng vào chân con voi, và sợi dây thừng đó không buộc vào một cái gốc cây đâu ạ, mà buộc vào một cái cọc nhỏ đó đóng ngay ở chỗ chân con voi. And once you tie the elephant's leg, the elephant will just Và khi stay có there. cái dây đó buộc vào chân con voi thì con voi nó cứ luẩn quẩn, cứ đứng ở quanh khu vực đó, You won't run away, nó right? không bỏ chạy. Now, let me ask you this. Does the elephant have the potential to break the rope and run away? Xin hỏi quý vị là con voi này nó có khả năng, có tiềm năng để có thể bứt cái sợi dây thừng đó ở cái cọc nhỏ đó đi và chạy thoát không ạ? Does the elephant have the potential to break the rope and run away? Yes or Con no? voi nó có thể là kéo cái sợi dây thừng đó và thoát ra khỏi cái cọc đó chạy đi không ạ? Yes, the elephant can pull Hoàn down toàn the có khả tree. năng đó, nó hoàn toàn có khả năng đó, nó quá mạnh mẽ. But why doesn't the elephant break the Thế rope? nhưng tại sao con voi nó lại không bứt cái sợi dây thừng đó đi?
Because the elephant believes that it cannot break the rope. Tại vì con voi nó tin rằng nó không thể nào có thể vứt cái sợi dây thừng đó đi được. That's why it trapped himself. Chính vì thế nó tự Why doesn't he believe? bị buộc ở đó. Đó là cái niềm tin Because của when an nó. elephant is a baby, Tại sao nó có niềm tin như thế? Vì khi con voi đó còn là một chú voi con, they condition the elephant. When a baby is very weak, right? And they tie the rope to the stick, and the baby elephant cannot pull. và nó đã bị lập trình cài đặt trong tư duy của đầu nó. Khi nó là một chú voi con nó rất là yếu, người ta buộc sợi dây thừng vào cái cọc đóng xuống đó, mà nó có kéo chân đi nó cũng không thể đi được vì voi con rất là yếu. The elephant will run, and it falls down, right? Run, it falls down. Nó It cứ can't bỏ break chạy the rồi rope. lại ngã, bỏ chạy rồi lại ngã vì là không thoát được. And after a while, the rope, cuts on the elephant's leg, and the elephant, really hurts, and it's like bruising. And at that point of time, the elephant makes a very important decision. Sau một thời gian thì là cái vết dây thừng đó làm bầm dập thấp tím chân của chú voi. Chú voi thấy rất là đau và trong đầu chú voi đưa ra một cái quyết định vô cùng quan trọng. I can't break this rope. I can't run away. Chú voi con quyết định rằng mình không làm vứt cái sợi dây thừng này được, mình không thể bỏ chạy thoát được. So many years later, when the elephant becomes 100 times stronger, 100 times bigger, Và nhiều năm sau khi chú voi đã mạnh hơn, đã to lớn hơn gấp trăm lần rồi, they tie the same rope, người ta vẫn dùng đúng cái sợi dây thừng mỏng manh đó để buộc vào chân. and the elephant does not even try to break Thế it mà chú anymore. voi đó thậm chí còn chẳng thèm cố gắng tìm cách mà bứt phá nữa. I think if you were to ask the elephant, why won't you run away? Nếu chúng ta mà nói được tiếng voi, hỏi nó là voi à, tại sao mày lại không chịu bứt phá cái sợi dây này đi, The elephant will say, I cannot. thì chú voi nó sẽ trả lời là tôi không thể nào mà And you thoát ask được. the elephant, why you cannot? Chúng ta hỏi nó tại sao mày không thoát được, The elephant say, last time cannot, now thì cannot. chú voi sẽ nói rằng ngày xưa chạy không thoát được thì bây giờ cũng chẳng thoát được. Now the same thing happens to all of us. Con người chúng ta cũng không khác gì như vậy cả. In the past, maybe we were not able to do something. Trước đây có thể trong quá khứ chúng ta không thể làm được một Or điều gì maybe in đó. the past, we failed in something. Trong quá khứ có thể chúng ta đã thất bại trong một công việc gì đó. And maybe our parents, our teachers, our friends told us we couldn't do certain things. Có thể ba mẹ chúng ta, thầy cô chúng ta hoặc bạn bè chúng ta nói rằng chúng ta không thể làm được điều gì But đó. remember that the person you are today is not the same person you were last year. Nhưng quý vị hãy nhớ rằng con người của quý vị ngày hôm nay nó không còn là con người giống như năm ngoái nữa đâu. The same person you are today is not the same person you were 10 years ago. Con người của quý vị ngày hôm nay nó không còn là con người giống như 10 năm trước nữa đâu ạ. You have more skills, more ideas, more strategies today. Quý vị đã có nhiều kỹ năng, nhiều ý tưởng và nhiều chiến lược hơn rất nhiều. So don't let the old beliefs hold you back. Quý vị đừng để những niềm tin cũ kỹ nó cản trở mình. That something must be done a certain way, that something cannot be done, something cannot be done. Có những điều mà chúng ta phải làm theo cách này, cách khác. Có những thứ không thể làm được, ta phải làm bằng một cách khác.